30 nhưng mà phá rất mạnh. Cây như máy.
đang đung đưa đấy. Bắt đầu sập bên này. Đổ cái này về. Trông nó ghê lắm Thinh ạ. Phải đỗ xa lên này tí, nghe nhìn nó sao nó lao xuống. Đang lùi máy xa ra không thì sợ nó lao cả cái mặt trần đi xuống. Ngày xưa hay làm cái con sứ nhỉ? Vào gạch. Ra cái mố nào nó tòa, đưa nó tòa xuống đấy. Xem bắn ra là nó bắn cái nào máy đang cảm thấy rất là ghê. Pha quá là kinh điển. Còn kiến cảm thấy máy trần là một ra nó đưa xuống ép gọi là quá kinh điển luôn nhé. Máy là bắn cho vỡ ra. Quá là nhìn sợ nó lao vào máy này.